Chào mọi người, mình là Hoàng, mình đến từ hội sử dụng phần mềm Muốn Xe AOI. Thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn các lệnh Display, Delete, Variation, Repair, Sketch, Quick Snap and Rapid Sketch. Thì đầu tiên lệnh Display, Delete, Variation. Thì trong này sẽ có 3 tùy chọn là Display, Delete, Variation, Add Variation và Fully Define Sketch. Thì đầu tiên lệnh Display, Delete, Variation. Thì lệnh này là cái cho phép ta hiển thị và xóa các ràng buộc. Ở đây mình có các cái ràng buộc theo phương ngang, hiển thị hết các ràng buộc của cái sketch mình đang vẽ. Mình có thể xóa đi bằng cách là chuột phải chọn delete hoặc delete all là xóa hết, thì hoặc là chúng ta về chọn ở dưới này delete, xóa bớt. Đó, thì cái hình này sẽ không có cái ràng buộc theo phương ngang nữa. Hoặc là có thể xóa hết. Đó, mình sẽ không còn ràng buộc gì luôn. Mình đã xóa hết. Đó. Thì hoặc là phải chọn vào Separate là sẽ là ẩn cái ràng buộc này đi. Đây, mình có ràng buộc theo phương ngang này, mình sẽ ẩn nó đi. Đó, nó bị mờ, nghĩa là cái ràng buộc này sẽ không còn hiệu lực nữa, thay đổi được, nó sẽ không còn không thẳng đứng nữa. Đấy là lệnh Display Variation, đây là lệnh Add Variation, đấy là lệnh thêm các ràng buộc. Mình có thể cho phương ngang, con ràng buộc bây giờ mình xóa đi. Mình xóa cái ràng buộc này. Đó, mình có thể thêm các ràng buộc vào, mình chọn hai đường này, mình có thể làm một đây theo phương ngang, một cái đường này theo thẳng đứng. Okay. Thì nó sẽ có thêm các ràng buộc. Tiếp theo là cái tùy chọn Fully Define Sketch. Fully Define Sketch thì lệnh này nghĩa là lệnh ràng buộc đầy đủ để cho hình của chúng ta đen. Thì đầu tiên là phần Entity to Fully Define, để chọn là All Entity in Sketch, là tất cả các sketch có chúng ta đang vẽ, hoặc là Select Entity, nên là chọn cái sketch mình muốn ràng buộc thôi. Mình có thể chọn hình tròn này. Tiếp theo Variation, nghĩa là ràng buộc hình học, tích vào. Nhưng mà Dimension là luồng kích thước, nó sẽ bị đen. Hoặc là ra người chọn all, đó, lên hết. Lệnh Fully Define Sketch. Tiếp theo là lệnh Repair Sketch. Mình có một hình vuông như này, mình sẽ chim vào đi. Đó. Thì Repair Sketch là tìm lỗi trong cái sketch mình đang vẽ. Ở đây chúng ta thấy phần là showing gap small jam, nghĩa là kích thước nó nhỏ hơn như thế này thì nó sẽ hiện ra. Ở đây mình sẽ cho nó là 10. Sẽ vẫn không có, mình thử đo xem khoảng cách đây là bao nhiêu. Đây là 31. Đây chưa thành buộc cơ. Đây là 62. Ok, đấy nhá, mình sẽ chỉ lên là 40. Đó, thì nó sẽ tìm cho mình ra cái lỗi như thế này. Mình sẽ tăng lên là 70 này. Thì đây nó sẽ hiện 1 hợp 2, nghĩa là lỗi thứ nhất trong cái hai lỗi. Mình có thể sửa trực tiếp ở đây luôn.
đây là replace cách. Tiếp theo bạn lấy quick slap là lệnh truy bắt điểm. Mình sẽ vẽ thêm một số lệnh truy bắt điểm này. Đầu tiên mình sẽ muốn vẽ một đường thẳng này từ một điểm này, mình sẽ muốn truy bắt vào một điểm điểm point snap, hoặc mình sẽ tự động bắt vào các cái điểm. Okay. Tiếp theo center point snap, nó sẽ tự động bắt vào tâm của các hình tròn. Tiếp theo là mid point snap, nó sẽ bắt vào các trung điểm của các cạnh, trung điểm của cạnh. Tiếp theo là quarter snap, là các điểm đặc biệt của hình tròn, điểm 1/4. Tiếp theo mà intersect snap, bắt vào các điểm cắt nhau, giao nhau, các điểm giao nhau. Tiếp theo là nearest snap, cái điểm bất kỳ trên một đường thẳng bất thẳng, một điểm bất kỳ nào đó. Tiếp theo là tangent snap, như nào tiếp tuyến với đường tròn, tự bắt tiếp tuyến, đường tiếp tuyến. Tiếp theo là perpendicular snap, vuông góc, đường vuông góc với các cạnh, tự động bắt vuông góc vào đây thì nó sẽ tự động đi sang ngang, thì sẽ phải vuông góc cạnh này. Đây. Chỉ vào các cạnh tự động bắt vào cái điểm vuông góc. Tiếp theo là cho HV point snap, nghĩa là theo phương thẳng đứng và phương ngang của cái điểm. HV snap trước, phương thẳng đứng và phương ngang. Tiếp theo là HV point snap, là theo phương thẳng đứng và phương ngang của cái điểm. Điểm này theo phương thẳng đứng và phương ngang của cái điểm mà nó sẽ tự động chọn cho mình. Tiếp theo là length snap, là theo khoảng cách. Đây. 200, 400, 500 cách này. Tiếp theo là hip snap, mình sẽ bật lưới để bằng vào hình con mắt, chọn view hip thì nó sẽ hiện lưới, thì mình sẽ chọn view snap, mình sẽ tự động bắt vào các cái điểm giao nhau trong cái lưới này, tự động bắt vào các điểm giao nhau. Tiếp theo là angle snap, theo góc. Đây, mình có thể thay đổi được các bản option. Tiếp theo là replace cách, có một khối gì
Rapid Sketch nghĩa là lệnh vẽ, chọn một phần để vẽ nhanh, chọn là Sketch về nó sẽ chỉ chọn vẽ nhanh trên các cái mặt phẳng, vẽ nhanh mà không phải là chọn mặt phẳng sau đó nó phần Sketch nhanh trên các mặt. Thì đây đó toàn bộ cuốn lệnh Display Delete Version, Repair Sketch, Quick Snap và Rapid Sketch. Cảm ơn mọi người đã theo dõi.